Vua Salomon được ca ngợi là vị vua khôn ngoan nhất trong lịch sử, đã nhận được những phước lành từ Đức Chúa Trời. Một sự khôn ngoan phi thường, một khối tài sản khổng lồ và quyền lực to lớn. Tuy nhiên, điều gì đã xảy ra với vị vua lừng lẫy này? Làm thế nào mà một người được Đức Chúa Trời ưu ái đến vậy lại kết thúc những ngày cuối đời trong nỗi buồn, sự hối hận và sự suy thoái tâm linh? Hãy cùng chúng tôi khám phá câu chuyện ít được biết đến về ngày cuối cùng của Salomon, một ngày đầy suy ngẫm về những chiến thắng, những thất bại và những hậu quả nghiêm trọng từ việc ông rời xa Đức Chúa Trời. Hãy khám phá cách mà một vị vua dường như có tất cả mọi thứ cuối cùng lại tuyên bố: mọi sự đều là hư không. Và hãy suy ngẫm về ý nghĩa câu chuyện của ông đối với chúng ta ngày nay. Hãy ở lại đến cuối để hiểu được những bài học sâu sắc từ cuộc đời của Salomon, những bài học vẫn đang tác động đến cuộc sống của chúng ta. Chúng ta có thể học được gì từ những sai lầm của ông? Làm thế nào để tránh rơi vào những cạm bẫy đã khiến ông lạc lối? Câu chuyện này vượt xa một tiểu sử hoàng gia. Đó là một câu chuyện chạm đến bất kỳ ai từng phải đấu tranh với sự kiêu ngạo, cám dỗ và sức hấp dẫn của của cải vật chất. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị và sâu sắc, hãy nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ nội dung nào. Sự ủng hộ của bạn giúp chúng tôi tiếp tục chia sẻ những câu chuyện kinh thánh mạnh mẽ và những bài học thay đổi cuộc đời. Chúng tôi cũng mời bạn chia sẻ ý kiến của mình. Phần nào trong câu chuyện của Salomon khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy để lại bình luận của bạn. Ý kiến của bạn giúp cộng đồng của chúng ta phong phú hơn. Hãy chia sẻ video này với người thân vì những bài học vĩnh cửu này xứng đáng được truyền lại cho các thế hệ sau. Bây giờ, hãy cùng khám phá những ngày cuối cùng của vua Salomon, tìm hiểu những sự thật sâu sắc về sự thăng tiến của ông, sự suy tàn của ông và cái kết cảm động của triều đại vị vua khôn ngoan nhất Israel. Câu chuyện đầy sức mạnh này có thể thay đổi cách bạn nhìn nhận chính cuộc đời mình. Sự khởi đầu đầy hứa hẹn của Salomon. Salomon bắt đầu triều đại của mình với tiềm năng to lớn. Là con trai của David và Bathsheba, ông được Đức Chúa Trời chọn để kế vị cha mình trên ngai vàng Israel. Những ngày đầu trị vì của ông được đánh dấu bằng những dấu hiệu rõ ràng về sự hướng dẫn và ủng hộ của Đức Chúa Trời. Trong sách Các Vua 1, chương 3, câu 5, Kinh Thánh kể rằng Đức Chúa Trời hiện ra với ông trong giấc mơ tại Gabaon và phán: hãy xin điều con muốn, ta sẽ ban cho. Câu trả lời của Salomon đã định hình di sản của ông. Thay vì xin sự giàu có, tuổi thọ hay chiến thắng kẻ thù như được ghi trong sách Vua 1, chương 3, câu 9, Salomon khiêm nhường cầu xin: xin ban cho tôi tớ ngài một tấm lòng hiểu biết để xét đoán dân ngài và phân biệt điều thiện với điều ác, vì ai có thể cai trị dân lớn lao này của ngài. Đức Chúa Trời vô cùng hài lòng với lời cầu xin đó. Trong sách Các Vua 1, chương 3, câu 10 đến 14, Ngài không chỉ ban cho Salomon sự khôn ngoan vô song, mà còn hứa ban thêm sự giàu có, danh dự và tuổi thọ dài, miễn là ông vâng giữ các điều răn của Ngài. Sự khôn ngoan được chứng minh. Không lâu sau, sự khôn ngoan của Salomon được thử thách. Hai người phụ nữ đến trước mặt vua, cả hai đều nói mình là mẹ của cùng một đứa trẻ. Salomon đưa ra một quyết định gây sốc: hãy chia đôi đứa trẻ. Ngay lập tức, một người phụ nữ kêu lên: xin đừng giết nó, hãy đưa nó cho người kia. Salomon biết ngay đó chính là người mẹ thật. Phán quyết này khiến cả dân tộc kinh ngạc trước sự khôn ngoan do Đức Chúa Trời ban cho ông. Danh tiếng lan khắp thế giới. Sau đó, danh tiếng của Salomon lan khắp các vùng đất xa xôi. Sách Các Vua 1, chương 4, từ câu 29 đến 30, nói rằng Đức Chúa Trời ban cho ông sự khôn ngoan, sự hiểu biết sâu sắc và tri thức rộng lớn như cát biển. Trí tuệ của ông vượt xa tất cả các nhà hiền triết phương Đông và các học giả Ai Cập. Ông sáng tác 3.000 câu châm ngôn, hơn 1.000 bài ca, một Các Vua 4:32. Ông nghiên cứu nhiều lĩnh vực: đời sống, thiên nhiên, quản trị, tâm linh. Nữ hoàng Seba đến thăm sự khôn ngoan của Salomon, thu hút nữ hoàng Seba, một nữ vương quyền lực. Bà thực hiện chuyến hành trình dài để thử thách ông bằng những câu hỏi khó. Sau khi nghe ông trả lời, bà nói: những điều tôi nghe ở quê hương mình về sự khôn ngoan của ông là thật, nhưng tôi không tin cho đến khi tận mắt thấy, và quả thật, người ta chưa kể cho tôi đến một nửa. Cuộc gặp này cho thấy rằng những phước lành Đức Chúa Trời ban cho Salomon cũng là dấu hiệu cho thấy ân sủng của Ngài đối với Israel.
Thành tựu vĩ đại nhất, đền thờ. Thành tựu lớn nhất của Salomon là xây dựng đền thờ tại Jerusalem. Đây là dự án mà cha ông, vua David, từng mong muốn hoàn thành. Theo sách Các Vua 1, chương 6, ngôi đền được xây dựng bằng những vật liệu quý nhất, gỗ ba hương từ Lebanon, vàng, bạc, đồng. Việc xây dựng kéo dài 7 năm. Ngôi đền trở thành trung tâm tâm linh của Israel, nơi sự hiện diện của Đức Chúa Trời ở giữa dân Ngài. Khi hoàn thành, Salomon tổ chức lễ cung hiến long trọng và cầu nguyện. Lạy Đức Chúa Trời của Israel, không có Đức Chúa Trời nào giống như Ngài trên trời hay dưới đất. Thời kỳ thịnh vượng nhất của Israel. Dưới triều đại Salomon, Israel đạt tới mức giàu có chưa từng có, quyền lực lớn, uy tín văn hóa cao. Theo sách Các Vua chương 10, câu 23 đến 24, Salomon vượt qua tất cả các vua trên đất về sự giàu có và sự khôn ngoan. Cả thế giới tìm đến ông để nghe sự khôn ngoan mà Đức Chúa Trời ban cho. Mỗi năm ông nhận được 6 con sóng di 6 ta lâng vàng, hơn 25 tấn vàng. Ngai vàng của ông làm bằng ngà voi phủ vàng ròng, có 6 bậc thang và 12 con sư tử đứng hai bên. Trong triều đại của ông, bạc trở nên phổ biến đến mức gần như không có giá trị. Sự sa ngã của Salomon, nhưng sự giàu có cũng mang đến cám dỗ. Salomon lập nhiều liên minh chính trị bằng hôn nhân với phụ nữ ngoại quốc. Ông có 700 vợ, 300 cung phi, Các Vua 11 ma. Điều này trái với lời cảnh báo của Đức Chúa Trời trong Phục Truyền 17:17. Theo thời gian, những người vợ này khiến ông thờ các thần ngoại. Ông xây bàn thờ cho Astar, Chemos, Moloch. Những thần này có những nghi lễ khủng khiếp như hiến tế trẻ em. Đây là điều đáng ghê tởm trước mặt Đức Chúa Trời. Đức Chúa Trời phán xét Kinh Thánh, nói rằng Đức Chúa Trời nổi giận với Salomon. Ngài phán, vì ngươi không giữ giao ước của ta, ta sẽ xé vương quốc khỏi tay ngươi. Nhưng vì lời hứa với vua David, điều này không xảy ra khi Salomon còn sống. Thay vào đó, con trai ông Roboam sẽ chứng kiến vương quốc bị chia cắt, ngày cuối đời của Salomon. Trong ngày cuối đời, Salomon nhìn lại cuộc đời mình. Ông từng có sự khôn ngoan vĩ đại, sự giàu có vô hạn, một vương quốc huy hoàng. Nhưng những giờ phút cuối của ông đầy buồn bã, thất vọng, hối hận. Những suy ngẫm này được ghi lại trong sách Truyền đạo. Ông viết, hư không của sự hư không, mọi sự đều là hư không. Ông nhận ra rằng dù có mọi thứ, cung điện, vườn nho, kho báu, thú vật quý, âm nhạc, người hầu tất cả đều trống rỗng nếu không có Đức Chúa Trời. Kết luận của Salomon. Cuối cùng, Salomon viết, hãy kính sợ Đức Chúa Trời và giữ các điều răn Ngài, vì đó là bổn phận của con người. Truyền đạo 12:13. Đây là bài học lớn nhất ông rút ra từ cuộc đời mình. Bài học từ cuộc đời Salomon. Ngày cuối đời của Salomon là một lời cảnh báo, một người từng nhận được trí tuệ, giàu có, quyền lực. Phước lành của Đức Chúa Trời vẫn có thể lạc lối nếu rời xa Ngài. Câu chuyện của Salomon nhắc nhở chúng ta, kho báu lớn nhất không phải là những gì ta tích lũy trên đất, mà là mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời. Điều quan trọng không phải là chúng ta bắt đầu như thế nào, mà là chúng ta kết thúc ra sao. Hãy cố gắng trung tín với Đức Chúa Trời cho đến cuối cùng.